phật dạy này thiện hiện bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với sắc chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy sắc Đối với thọ tưởng hành thức chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên, như vậy là chẳng tư duy thọ tưởng hành thức. Bát nhã Ba la mật đa sâu xa, đối với nhãn xứ chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên, như vậy là chẳng tư duy nhãn xứ. Đối với nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ chẳng tư duy tất cả tướng, cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên. Như vậy là chẳng tư duy nhĩ tĩ thể thân ý xứ, bát nhã ba la mật đa sâu xa. Đối với sắc xứ chẳng tư duy tất cả tướng, cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên. Như vậy là chẳng tư duy sắc xứ. Đối với thanh hương vị xúc pháp xứ chẳng tư duy tất cả tướng, cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy thanh hương vị xúc pháp xứ bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với nhãn giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy nhãn giới đối với nhĩ tĩ thể thân ý giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy nhĩ tĩ thể thân ý giới bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với sắc giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy sắc giới đối với thanh hương vị xúc pháp giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy thanh hương vị xúc pháp giới bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với nhãn thức giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy nhãn thức giới đối với nhĩ tĩ thể thân ý thức giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy nhĩ tĩ thể thân ý thức giới bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với nhãn xúc chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy nhãn xúc đối với nhĩ tĩ thể thân ý xúc chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy nhĩ tĩ thể thân ý xúc bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra đối với các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy các thọ do nhĩ tĩ thể thân ý xúc làm duyên sanh ra bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với địa giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy địa giới đối với thủy hỏa phong không thức giới chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy thủy hỏa phong không thức giới bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với vô minh chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy vô minh đối với hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não bát nhã ba la mật đa sâu xa đối với bố thí ba la mật đa chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy bố thí ba la mật đa đối với tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa chẳng tư duy tất cả tướng cũng chẳng tư duy tất cả sở duyên như vậy là chẳng tư duy tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa